Chào mừng các bạn đến với kênh Sông Ngủ Vancouver. Vậy là đã 2 tuần trôi qua kể từ ngày mình làm video đầu tiên để chia sẻ về tình hình dịch Covid-19 ở Canada. Trong video này, bên cạnh việc cập nhật về tổng số ca, mình sẽ tổng hợp thêm các thông tin về tỷ lệ xét nghiệm cũng như tỷ lệ ca nhiễm chia trung bình theo đầu người, các báo cáo và mô hình mới nhất của chính phủ, cũng như chia sẻ những hình ảnh thực tế về cuộc sống hiện tại ở Vancouver những ngày đầu tháng 4. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với những thông tin về tình hình dịch trước nhé. Cho đến hôm nay, ngày 10 tháng 4, Canada đã thực hiện hơn 400.000 xét nghiệm, trong đó xác nhận 22.132 ca nhiễm virus corona, 15.550 ca đang điều trị hoặc tự theo dõi, 6.013 ca đã khỏi. Nếu tính riêng từng tỉnh bang, hiện tại Quebec đang nhiều nhất với 11.667 ca, Ontario tiếp theo với 6.237 ca, Alberta 1.500 ca và British Columbia 1.410 ca. Sự gia tăng liên tục của số ca nhiễm cho thấy virus đang được phát tán khá nhanh khắp Canada. Theo dữ liệu phân tích của Cục Sức khỏe Cộng đồng Canada, trên bộ mẫu 8.604 trường hợp cho thấy 71% số ca là lây lan trong cộng đồng, trong khi 29% ca liên quan trực tiếp đến những người đi du lịch. Lây lan trong cộng đồng nguy hiểm vì rất khó truy vết, đặc biệt là khi không phải ai mắc Covid-19 cũng có triệu chứng và không phải ai cũng được xét nghiệm. Trong những ngày sắp tới, số liệu về ca nhiễm Covid-19 ở Canada dự kiến sẽ tiếp tục tăng khi có thêm nhiều người được xét nghiệm. Tuy nhiên, tổng số ca chỉ là một phần của bức tranh. Có rất nhiều thông số khác cần quan tâm là tỷ lệ ca nhiễm trên đầu người, tỷ lệ xét nghiệm trên đầu người, cũng như tốc độ gia tăng ca nhiễm mới. Ví dụ như đây là biểu đồ của Quebec. Số ca mới mỗi ngày dao động trong khoảng từ 600 đến 850 ca. Tỷ lệ số ca nhiễm trên đầu người cao hơn 133% so với tỷ lệ trung bình cả nước, nhưng số lượng xét nghiệm trên đầu người lại cao hơn 34% so với tỷ lệ trung bình cả nước. Ontario, một tỉnh bang lớn khác, có số ca mới mỗi ngày trên dưới 500 ca. Tỷ lệ người nhiễm trên tổng dân số thấp hơn 27% so với cả nước, nhưng số lượng xét nghiệm được thực hiện trên đầu người lại thấp hơn tới 40% so với tỷ lệ trung bình cả nước. Còn đây là British Columbia, tỉnh bang có chỉ số đẹp nhất trong những ngày gần đây. Số lượng ca mới đã chậm lại, dao động quanh khoảng 50 ca, có ngày chỉ tăng 25 ca. Tỷ lệ ca nhiễm trên đầu người thấp hơn 53% so với cả nước, trong khi số lượng xét nghiệm trên đầu người có thể coi là tương đương với tỷ lệ trung bình của cả nước. Ngoài ra, một thông số khác không có trong biểu đồ này là BC cũng có tỷ lệ người hồi phục cao nhất, hơn 60%. Khi nhìn vào các số liệu trên, rất nhiều người sẽ đặt câu hỏi là tại sao kết quả của BC có vẻ lại tốt hơn các tỉnh bang khác. Trang tin CBC News đã có một bài phân tích các lý do chủ quan và khách quan dẫn đến kết quả này. Trung tâm phòng chống dịch bệnh của BC vốn trước giờ vẫn là nơi làm mẫu cho cả nước, nên trung tâm này có nhiều kinh nghiệm và tỉnh bang BC đã chuẩn bị sớm hơn. Ngày 12 tháng 3, BC đã khuyến cáo người dân không nên ra khỏi Canada, trong khi các tỉnh bang khác không có khuyến cáo tương tự. Bác sĩ Henry, người phụ trách về chuyên môn chiến dịch chống Covid-19 của BC, cũng được đánh giá rất cao nhờ đưa ra những chiến lược hợp lý cũng như thông tin liên tục rõ ràng đến người dân trong bản tin hàng ngày. Thêm vào đó, việc kỳ nghỉ xuân 2 tuần của học sinh ở BC bắt đầu muộn hơn các tỉnh bang khác cũng góp một phần quan trọng, nên BC không phải đối mặt với làn sóng dân cư ồ ạt trở về sau kỳ nghỉ từ nước ngoài như các tỉnh bang khác. Một câu hỏi khác cũng được đặt ra là Canada đã đến đỉnh dịch chưa? So sánh với các nước ra sao và dự báo tương lai như thế nào? Chính quyền Canada đã đưa ra một bản tóm tắt ngắn về dự đoán tình hình dịch bệnh. Trong báo cáo này, chính phủ khẳng định Canada đang ở giai đoạn đầu, chưa đến đỉnh dịch. Đây là biểu đồ thể hiện tốc độ gia tăng ca nhiễm của các nước tính từ ngày có 500 ca. Nếu so sánh với các quốc gia trong biểu đồ này như Trung Quốc, Mỹ, Ý, Đức, Pháp, Anh, Hàn Quốc và Nhật Bản, thì tốc độ tăng của Canada chậm hơn phần lớn các nước và xét nghiệm cũng nhiều hơn phần lớn các nước. Chính phủ cũng đưa ra một mô hình về các khả năng có thể xảy ra tương ứng với độ cứng rắn của các biện pháp giới hạn. Đường màu đỏ, nếu không có bất cứ biện pháp nào, 70-80% người có thể nhiễm bệnh. Đường màu xanh da trời thể hiện việc áp dụng một số biện pháp, kết quả là số người nhiễm bệnh dự kiến trong khoảng 25-50% dân số. Và cuối cùng là đường màu xanh lá cây, khi áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt, dự kiến số người nhiễm sẽ dưới 10% dân số. Biểu đồ tiếp theo tính toán số người nhiễm và số ca tử vong theo từng kịch bản. Theo đó, với kịch bản gần như tốt nhất là 2,5% dân số nhiễm bệnh, thì số người nhiễm dự đoán là hơn 900.000 người và số ca tử vong dự kiến là 11.000. Đây là mô hình thể hiện các đợt dịch. Như đã nói ở trên, chúng ta đang ở giai đoạn xuất phát của đợt đầu tiên. Sau khi lên đỉnh và kết thúc vào mùa hè, dịch sẽ quay trở lại vài lần vào mùa thu, đông, nhưng sẽ nhẹ nhàng hơn.
Kết luận chung là chính phủ muốn hướng đến một mô hình có tỷ lệ tử vong thấp nhất. Mọi người cần tiếp tục thực hiện tất cả các biện pháp phòng ngừa như là thực hiện giãn cách xã hội, rửa tay thường xuyên cũng như thực hiện các quy định mà chính quyền đưa ra. Trong lúc đó, chính quyền sẽ tăng cường nhân lực và thiết bị cho hệ thống y tế. Tạm gác những số liệu mô hình lại, mình chuyển sang chủ đề cố gắng sống bình thường giữa những ngày bất thường nhé. Đây là cách mà mình bắt đầu một ngày mới. Chào buổi sáng, chúng mình cùng ra ngoài đi dạo một chút nhé. Nếu bạn nào đã xem video tuyết rơi đầu mùa ở Vancouver mình làm cách đây vài tháng, chắc sẽ thấy góc sân này rất là quen. Trong video đó thì tuyết phủ trắng, còn hôm nay cây cối đã xanh hơn, chim hót ríu rít và hoa bắt đầu nở. Có lẽ vì Canada đất rộng và người thưa, nên mặc dù giãn cách xã hội, người dân vẫn được phép ra ngoài để tập thể dục, hít thở không khí trong lành, miễn là luôn đảm bảo khoảng cách an toàn. Đây là bãi cỏ chung của cả khu. Bình thường buổi chiều trẻ con trong xóm ra đây chơi rất đông, nhưng gần đây thì bạn nào bạn nấy ở nhà, chẳng nghe thấy tiếng cười đùa như trước. Mình đang trên đường ra công viên. Đây là công viên gần nhà mình. Những cây hoa anh đào đã qua lúc rực rỡ nhất và bắt đầu rụng. Tuần này ở Canada có kỳ nghỉ kéo dài từ ngày mùng 10 đến 13 tháng 4, mà thời tiết lại đẹp nên chính quyền đang rất lo là mọi người sẽ không thực hiện đúng hướng dẫn mà tụ tập gặp gỡ. Từ ngày mùng 8 tháng 4, chính quyền bang BC đã ra lệnh đóng cửa các công viên cấp tỉnh. Công viên này nhỏ nên không thấy có gì thay đổi, chỉ sân chơi cho trẻ em và sân tập cho người lớn đã bị buộc lại từ cuối tháng 3. Thực ra từ ngày có dịch mình cũng không ra đây tập thể dục nữa, vì thỉnh thoảng vẫn gặp người, mà mình thì nghĩ là không gặp ai là tốt nhất. Vì thế mình hay đi dọc theo đường bao quanh khu mình ở. Tầm 6:30, 7 giờ kém buổi sáng thì gần như không thấy có ai cả, vì người phương Tây thường có xu hướng dậy muộn hơn là Việt Nam. Và nếu có dậy thì mọi người cũng hay đi ra công viên để tập. Đi theo đường đi bộ này thì ít cây cối hơn công viên, nhưng ngắm hoa ở các nhà ven đường cũng khá là thích. Như cây hoa anh đào này, năm nào hoa nở mình cũng ngắm không biết chán, dù là ngày nắng đẹp rực rỡ như hôm nay hay là trời âm u như thế này. Vancouver có lễ hội hoa anh đào hàng năm diễn ra vào tháng 4 ở công viên Queen Elizabeth. Năm nay vì dịch nên lễ hội không diễn ra, chỉ hoa anh đào là vẫn nở. Hàng ngày ban tổ chức đều chụp những tấm ảnh đăng lên Facebook để mọi người có thể ngắm online, như tấm ảnh này chẳng hạn. Đây lại là một con đường hoa anh đào khác, cách nhà mình khoảng 10 phút đi bộ. Nhiều hôm mình chỉ đơn giản là đứng một chỗ, ngắm cây, ngắm hoa, ngắm cả lũ chim truyền cành nữa. Trên đường đi còn có nhiều loại hoa mà mình cũng chẳng biết tên. Ngắm nghía một chút vậy thôi, chúng ta phải quay lại với thực tế phũ phàng là cần phải ăn mới sống được. Safeway là một trong những siêu thị tiện lợi khá phổ biến. Tuy đồ không quá nhiều nhưng mỗi thứ có một ít. Khách hàng được khuyên chỉ nhặt những thứ đồ mà mình thực sự định mua, không nên cầm lên đặt xuống như trước đây để giảm nguy cơ lây nhiễm. Ở đây mình thấy quy định chỉ được đi một chiều theo chiều mũi tên, và khi xếp hàng thanh toán thì phải đứng đúng vào vị trí bàn chân đã được dán sẵn để đảm bảo khoảng cách. Các siêu thị khác như Costco, Superstore, TNT hay 88 thì đồ đạc đa dạng và phong phú hơn nhiều. Vì có diện tích rộng nên họ không có quy định bắt buộc phải đi theo đúng một chiều. Tuy nhiên là cũng có quy định về số người tối đa được vào tại cùng một thời điểm. Đồng thời, phần lớn các siêu thị này là có giờ ưu tiên dành riêng cho người già, các cán bộ y tế hay là những người làm việc trên tuyến đầu chống dịch. Tất nhiên điều đó cũng đồng thời với việc là thời gian mua sắm dành cho những người bình thường sẽ ngắn lại. Vì thế đi siêu thị bây giờ luôn luôn phải chuẩn bị tinh thần là sẽ cần phải xếp hàng và chờ đợi. Ngoài ra mọi người cũng có thể mua thực phẩm tươi thông qua dịch vụ chuyển hàng của Instacart hay là dịch vụ mua hàng online của Save On Food. Bây giờ là 7 giờ tối ở Vancouver. Để mình mang camera ra gần cửa sổ các bạn xem có nghe thấy tiếng gì không nhé.
Các bạn có nghe thấy tiếng long cong không? Đó là vì ở đây 7 giờ tối hàng ngày mọi người sẽ cùng tạo ra tiếng động để thể hiện sự ủng hộ đối với các y bác sĩ cũng như những người đang làm việc ở tuyến đầu chống dịch. Đây là hình ảnh được quay hồi tháng 3 ở trung tâm thành phố. Xe cảnh sát hú còi, còn mọi người cũng đứng ở ban công nhà mình. Ai có hộp dùng hộp, ai có nồi dùng nồi. Mình và những người dân bình thường đều hy vọng những người đang làm việc ở tuyến đầu có thể nghe thấy âm thanh, thay cho lời cảm ơn và cầu chúc họ luôn có đủ may mắn và sức khỏe để có thể vượt qua được giai đoạn khó khăn này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn một cuối tuần vui vẻ. Tạm biệt và hẹn gặp lại.